Chào mừng mọi người đến với bản phân tích chi tiết về một sự kiện, phải nói là một cột mốc lịch sử, chuyến bay thử nghiệm cực kỳ vang dội của Starship V3. Đây hoàn toàn không phải là một bài kiểm tra kỹ thuật nhàm chán đâu nha. Chúng ta đang nói đến một cỗ máy khổng lồ cao gần 120 mét, đánh dấu một bước nhảy vọt thực sự của công nghệ hàng không vũ trụ. Có một câu bình luận rất hay thế này, đó không phải phim Hollywood mà là thực tại. Khá chuẩn xác đúng không? Khi nhìn những hình ảnh rực lửa từ lùi phóng, chúng ta rất dễ nghĩ rằng chắc đây là kỹ xảo CGI của một bom tấn trăm triệu đô nào đó. Nhưng sự thật thì không hề. Đây là một con quái vật bằng thép không rỉ nặng tới 5.000 tấn bằng xương bằng thịt, hoạt động dựa trên những tính toán vật lý chuẩn xác đến từng mili-giây. Phần 1. Khởi hành rực lửa. 10, 9, 8. Thật sự thì lúc đếm ngược, sức ép căng thẳng dâng cao tột độ luôn. Rồi 3, 2, 1. Boom! Một vụ nổ ánh sáng thực sự xé toạc không gian. Toàn bộ bầu trời đêm bừng sáng rực rỡ như một ngọn đuốc khổng lồ vậy. Cỗ máy siêu to khổng lồ này từ từ nhấc mình rời khỏi bệ phóng, tạo ra lực đẩy lên tới 16 triệu pounds. Để dễ hình dung thì con số này gấp đôi lực đẩy của huyền thoại Saturn V từng đưa con người lên mặt trăng đấy. Vậy thì mục tiêu đằng sau ngọn lửa khổng lồ đó là gì? Vô cùng táo bạo. Đó là chứng minh khả năng đẩy cỗ máy này chạm tới những giới hạn hoàn toàn mới, xem nó có chịu đựng được nhiệt độ rực lửa lúc tái nập khí quyển hay không, và quan trọng nhất là đặt viên gạch nền móng đầu tiên cho kỷ nguyên khám phá vũ trụ sâu thẳm. Chuyển sang phần 2, sự cố bất ngờ. Chuyện là thế này, ngay giữa lúc đang tăng tốc cực mạnh, một tình huống thoát tim đã xảy ra. Một trong 6 động cơ Raptor đột ngột tắt ngúm. Vâng, chỉ còn lại đúng 5 động cơ. Nhưng mà tựa như một chiến binh kiên quyết không lùi bước, con tàu khổng lồ này vẫn gầm rú vươn lên, xé toàn những tầng mây để tiếp tục quỹ đạo leo cao của nó. Thật sự ngoạn mục. Mọi người biết không, với những tên lửa thông thường việc mất đi một động cơ đầy chính giữa thường thường đồng nghĩa với việc nhấn nút hủy bỏ ngay lập tức. Trò chơi kết thúc, gói ghém đồ đạn đi về. Nhưng Starship V3 thì lại là một ngoại lệ điên rồ của giới kỹ thuật. Việc nó vẫn sống sót và tiếp tục vươn lên chứng tỏ sức mạnh đáng kinh ngạc trong thiết kế dự phòng rủi ro. Cỗ máy vĩ đại này vẫn phá tan bầu trời để tiến sát tới ngưỡng cửa không gian cho dù đang mang trên mình một vết thương. Tiếp theo là phần 3. Điệu nhảy giữa bầu trời. Hãy tưởng tượng một người nhảy dù khổng lồ nhưng mà bằng thép. Khác với máy bay dân dụng lướt đi êm ái nhờ lực nâng của đôi cánh, Starship lao mình xuống từ không gian trong trạng thái rời tự do. Để không bị lật nhào lộn xộn, hệ thống máy tính phải liên tục tinh chỉnh các cánh tà phía sau trong môi trường không khí cực kỳ loãng, đồng thời chống chọi với sức nóng ma sát lên tới hàng nghìn độ C. Nói không ngoa, đó là một điệu nhảy tuyệt đẹp nhưng vô cùng hiểm nguy giữa ranh giới sống còn. Chúng ta cùng bước sang phần 4, cú lật ngược ngoạn mục. Chuỗi hạ cánh lúc này diễn ra với tốc độ chớp nhoáng. Bước 1, hai động cơ Raptor đột ngột bừng sáng đánh lửa lại ngay giữa không trung. Lực đẩy khổng lồ này lập tức đưa chúng ta tới bước 2, ép con tàu thực hiện một cú lật ngược vĩ đại, lật phần đuôi hướng thẳng xuống đất. Và bước 3, quá trình đốt nhiên liệu giảm tốc diễn ra một cách hoàn hảo, từng thao tác một trơn tru đến mức khó tin. Đó thực sự là một sự giao thoa hoàn hảo giữa cơ khí và nghệ thuật. Quá trình đánh lửa diễn ra nhịp nhàng tựa như thao tác điêu luyện của một vị nhạc trưởng. Cú xoay thân khổng lồ thì êm ái nhưng cực kỳ dứt khoát như một vũ công ballet. Lượng nhiên liệu được kiểm soát và tính toán tới từng giọt để hãm tốc độ. Và chao ôi, ngay khoảnh khắc chân đế chạm mặt đập an toàn, bao nhiêu căng thẳng của cả thế giới như vỡ òa thành những tiếng reo hò vang dội. Cuối cùng, phần 5, tương lai trên sao Hỏa. Cú hạ cánh lịch sử này không đơn thuần chỉ là một bài kiểm tra máy móc đâu mọi người ạ. Nó mang một sứ mệnh vĩ đại hơn rất nhiều. Nó là minh chứng sống động rằng con người đang thực sự rèn giũa được những công cụ và công nghệ cực kỳ tân tiến, những thứ cần thiết để chúng ta rời khỏi trái đất. Chuyến bay này là một lời khẳng định đanh thép rằng giấc mơ đưa nhân loại tiến tới và sinh sống trên các hành tinh xa xôi đang dần bước ra khỏi những trang tiểu thuyết viễn tưởng rồi. Và tất cả những điều này để lại cho chúng ta một câu hỏi lớn. Liệu nhân loại đã thực sự sẵn sàng đối mặt với sự khốc liệt và tàn nhẫn của không gian sâu thẳm hay chưa? Một thế giới mới vĩ đại đang chờ đợi ngoài kia. Nhưng liệu giấc mơ định cư trên sao Hỏa sẽ mãi chỉ là viễn vông? Hay nó thực sự sẽ trở thành chương vĩ đại tiếp theo trong lịch sử tiến hóa của chúng ta? Mọi người nghĩ... Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều!